trốn vô trong mát hết rồi quá. Hình như là từ cái cổng mà mình mua vé vào tới hồ Hoa Mai là 3,5 km. Hiện tại là mình đang chạy ra ra cổng. Con đường rất là đẹp, hai bên đường có những cái hàng cây nó mọc đều nhau và